gỗ công nghiệp. Mẹ trên mặt trên đúng không? Có mặt dưới mấy cái lỗ đấy rồi đâu mẹ được. Nhưng mà cắt nó mẹ. Rồi hử gỗ tự nhiên. Đó, cắt gỗ họ còn cái mặt lên. Đó. Có chuyện uy tín nha. Không phải gỗ ghép nha. Người cắt mấy gỗ cao su rồi bình thường.